Xin chào tất cả các bạn. Mình xin tự giới thiệu. Mình là Cáo Con. Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện cổ tích Việt Nam là chuyện Sơn Tinh, Thủy Tinh nhé. Chuyện cổ tích Sơn Tinh, Thủy Tinh. Ngày xưa, vua Hùng Vương thứ 18 có một người con gái tên gọi là Mị Nương, sắc đẹp tuyệt trần. Mị Nương được vua cha yêu thương hết mực. Nhà vua muốn kén cho nàng một người chồng phải thật xứng đáng, vừa hiền vừa tài, nên truyền lệnh mở hội kén rể. Trai tráng khắp nơi nô nức kéo về kinh đô thi tài. Đã mấy ngày qua, biết bao nhiêu chàng trai tuấn tú, võ nghệ tài ba lần lượt ra trổ tài, nhưng vẫn chưa được nhà vua ưng chọn. Nhà vua đã hơi thất vọng thì bỗng nhiên có hai người cùng một lúc tiến vào xin thi tài. Một người tên là Sơn Tinh, còn người kia tên là Thủy Tinh. Một người ở vùng núi Ba Vì, tuấn tú và tài giỏi khác thường. Chỉ tay về phía đông biến thành đồng lúa xanh. Chỉ tay về phía tây mọc lên hàng dãy núi cao. Nhân dân trong vùng gọi chàng là Sơn Tinh. Còn một người ở mãi tận miền Biển Đông, tài giỏi cũng không kém. Gọi gió, gió đến. Hò mưa, mưa tới. Chàng này tên gọi là Thủy Tinh. Một người là chúa của những miền non cao, một người là chúa của vùng nước thẳm. Cả hai đều rất xứng đáng làm rể vua Hùng cả. Vua Hùng Vương lúc này băn khoăn, không biết nên nhận lời ai, từ chối ai. Nhà vua cho mời các quan lạc hầu vào bàn mà vẫn không tìm được kế hay. Cuối cùng vua Hùng Vương phán rằng: hai người đều vừa ý ta cả, nhưng ta chỉ có một người con gái, không biết gả cho người nào. Ngày mai nếu ai đem đồ sính lễ đến đây trước, 100 ván cơm nếp, 200 nệp bánh chưng, voi 9 ngà, gà 9 cựa, ngựa 9 hồng mao, thì sẽ được rước dâu về. Sáng sớm tình mơ hôm sau, Sơn Tinh đã đem đầy đủ lễ vật đến trước và được phép đưa dâu về núi. Thủy Tinh đến sau, không lấy được vợ đã đùng đùng nổi giận, đem quân đuổi theo, 1-2 đòi cướp lại Mị Nương. Thủy Tinh hô mưa, gọi gió, làm thành giông bão đùng đùng, rung chuyển cả đất trời. Dâng nước sông lên quần quận, tiến đánh Sơn Tinh. Nước ngập lúa, ngập đồng, rồi ngập nhà, ngập cửa. Sơn Tinh lúc đó không hề nao núng, dùng phép màu bốc từng quả đồi, di từng dãy núi, chặn đứng dòng nước lũ. Nước dâng lên cao bao nhiêu, Sơn Tinh lại làm cho đồi, núi mọc cao lên bấy nhiêu. Hai bên đánh nhau ròng rã mấy tháng trời liền. Cuối cùng Thủy Tinh đuối sức phải rút quân về. Từ đó oán ngày càng thêm nặng, thù ngày càng thêm sâu. Không năm nào Thủy Tinh lại không làm mưa làm bão, dâng nước lên đánh Sơn Tinh. Và lần nào Thủy Tinh cũng đành thua trận và phải bỏ chạy. Sơn Tinh từ đó được nhân dân tôn là một trong 4 vị tứ bất tử của dân tộc Việt Nam. Các bạn ơi, chúng mình vừa được nghe một câu chuyện cổ tích trong kho tàng truyện cổ tích dân gian Việt Nam. Và bây giờ chúng mình hãy thử hỏi khéo đáp hay nhé. Con vật nào dưới đây là lễ vật mà vua Hùng đã thách cưới Kỳ Lân? Ngựa 9 hồng mao. Câu trả lời chính xác là ngựa 9 hồng mao. Vua Hùng Vương đã yêu cầu gà có mấy cựa? 3, 9 hay 12? Câu trả lời chính xác là gà 9 cựa. Vua Hùng Vương đã yêu cầu 200 nệp bánh gì?
bánh hamburger, bánh chưng hay bánh pizza? Câu trả lời chính xác là 200 nệp bánh chưng. Sức mạnh của sơn tinh là gì? Di chuyển núi đồi, dâng nước lên cao, phun ra biển lửa. Câu trả lời chính xác là di chuyển núi đồi. Ai là người đến trước và cưới được Mị Nương? Sơn tinh hay thủy tinh? Câu trả lời chính xác là sơn tinh. Theo truyền thuyết, vua Hùng Vương trong truyện là đời thứ bao nhiêu? Đời thứ 8, thứ 10 hay thứ 18? Câu trả lời chính xác là vua Hùng Vương đời thứ 18. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và ủng hộ Milo La Land. Hãy like và nhấn subscribe để theo dõi kênh với nhiều nội dung hơn nữa nhé.